Sau đây là kết quả xổ số miền Bắc thứ tư ngày 23 tháng 10 năm 2024. Giải 7, các vé tận cùng mang số 0, 0, 1, 4, 5, 0, 5, 7. Giải 6, các vé tận cùng mang số 3, 8, 3, 0, 5, 3, 7, 2, 1. Giải 5, các vé tận cùng mang số 9230, 6192, 3285, 0346, 1579, 2794. Giải 4, các vé tận cùng mang số 4790, 3566, 0891, 9595. Giải 3, các vé tận cùng mang số 05224, 25298, 36522, 91807, 62678, 57318. Giải nhì, các vé tận cùng mang số 69755, 68370. Giải nhất, các vé tận cùng mang số 87999. Giải đặc biệt, các vé tận cùng mang số 07641. Với mã vé số đặc biệt lần lượt là 1UE, 2UE, 3UE, 8UE, 11UE, 14UE, 15UE, 17UE.